chào các bạn, trong video này thì mình sẽ học những câu từ vựng sau đây. Nhiều hơn, đồng ý, ngay cả, cho dù, mặc dù, thực sự ra, tùy theo, nếu không thì đặc biệt là, ít nhất là, trừ khi, ngoại trừ. Nhiều hơn, ma quả, không có ai yêu con nhiều hơn ba má. Mai mi cry rắc lô, ma quả pho mê. Đồng ý, hến đuôi. Tôi không đồng ý với bạn. Chắn mày hến đuôi cặp khôn. Thậm chí ngay cả mẹ tè, không ai tin cô ấy, ngay cả mẹ cô. Mày mày cry chưa thờ, mẹ tè, mẹ khổng thờ. Cho dù, mày hoa, cho dù bạn làm gì, tôi vẫn tôn trọng bạn. Mày hoa, khôn thăm arai, chắn có giang, khao rớp khôn. Mặc dù mẹ hoa, mặc dù bạn làm sai, tôi vẫn ủng hộ bạn. Mẹ hoa, khôn chắc thăm phít, sẵn, có giang, sẵn hợp sẵn ổn khôn. Thực sự ra, chinh chinh léo, tôi muốn nói tôi thành bạn của cô. Thực sự ra, tôi muốn trở thành người yêu của cô. Phổm bọc hoa, phổm giặc bên, phương khổng thơ. Chinh chinh léo, phổm giặc bên, khôn rắc khổng thơ. Tùy theo, léo tè, bạn muốn ăn cơm hay ăn phở, tùy theo bạn. Khôn giặc kinh khao, lỡ kinh côi tiểu, léo tè khôn. Nếu không thì mi chân nắn, nhăn lên, nếu không bạn sẽ đến trễ. Riệp khôn, mi chân nắn, khôn chăm ma sải. Leo khôn, mi chân nắn, khôn chăm ma sải. Đặc biệt là đô sơ phó, cô gái nào cũng đẹp hết, đặc biệt là cô gái tới từ Việt Nam. Phu dĩnh thúc khôn có suối ngam, đô sơ phó phu dĩnh ma chạc Việt Nam. Ít nhất là giang nói, bạn mất tiền nhưng ít nhất bạn không bị thương. Khôn xía ngân, tè giang nói, khôn mai đai chẹp. Trừ khi quên tè, tôi sẽ không đi một mình trừ khi bạn đi với tôi. Sẵn chắp mai bay đuôi tôi anh, quên tè khôn chắp bay cặp sẵn. Ngoại trừ, dột quên, mọi người ngồi xuống ngoại trừ bạn. Thúc khôn nằng lông, dột quên khôn. Thúc khôn nằng lông, dục quên khôn.